Hay lắm. Đá xe nó mới kinh nghiệm. Đá cao lên, đá cao lên, đá cho eo nó ấy. Đá xe nó mới kinh nghiệm. Đá căng chị mong nói. Cứ cho là ra khoảng 10. 30 đi, đúng không đấy? Tưởng trăm ngày. Trăm lên rồi. 200 đi. 200 tờ, 200. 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